Rồi sáng nay thì mưa gió nhưng mà vẫn được một du khách ở xa ghé trực tiếp tham khảo cái dòng máy mic mini về sử dụng gia đình nha anh em. Thì đây là một cái con máy mic không còn quá xa lạ gì với anh em mình rồi, đến từ thương hiệu Jacro với mã model là mic 200 Pro phiên bản cao cấp mic mini nha anh em. Với dòng này thì vừa có thể hàng mic không dùng khí và hàng que cho anh em nè. Với bên em đang có chương trình ưu đãi tặng kèm một cuộn mic cho anh em mình và bao ship tận nhà nha anh em. Đó, nên là những anh em nào mà đang muốn đầu tư sử dụng gia đình hoặc là anh em nào làm bên thợ muốn cầm những dòng nhỏ gọn để chèo trên cao thì anh em mình có thể tham khảo dòng này nha. Anh em mình có thể xem nè. Đó, hàng cực kỳ êm ái cho anh em mình nè, rất ít bắn té luôn nha anh em. Chuyên hàng đồ mỏng anh em, mà với cái dòng mic mini như thế này là chuyên hàng đồ sắt mỏng nha anh em. Những anh em nào mà đang muốn đầu tư về dòng mic mini thì có thể là liên hệ trực tiếp em để em lên đơn nha anh em.